Hàng triệu người trên mạng vẫn đang cãi nhau nảy lửa về một khung thời gian duy nhất. Bao giờ thì AI, trí tuệ nhân tạo, ngang tầm người, sẽ thực sự gõ cửa? Họ cá cược từng năm, đếm ngược từng tháng và hả hê khi bắt lỗi một dự đoán sớm. Nhưng nếu bạn vẫn tưởng cuộc đua này là chuyện tranh nhau xem phòng thí nghiệm nào tới đích trước, bạn đang nhìn lầm chỗ. Sẽ có một khoảnh khắc câu hỏi trung tâm của nhân loại bị đổi trục một cách tàn nhẫn. Điều đáng sợ nhất của siêu trí tuệ không nằm ở ngày nó được công bố. Câu hỏi định đoạt kẻ sống người chết là khoảnh khắc hệ thống bắt đầu tự bóp cò và tự nâng cấp chính nó. Rốt cuộc ai đang là người cầm tay lái? Số đông vẫn đang nhầm tưởng AI chỉ là một mốc ra mắt sản phẩm hạng sang. Họ chờ tới mùa thu xem bảng điểm, chờ quý sau nhận mô hình nâng cấp. Cái tâm lý đó đẻ ra một ảo giác rằng AI cũng chỉ là bản phần mềm đỉnh cao, ra mắt xong là tất cả xài chung. Nhưng họ đã quên một cơ chế chết người gọi là self-improvement, tự cải tiến đệ quy. Khi AI đủ năng lực tự thiết kế lại cấu trúc cốt lõi của nó để sinh ra phiên bản thông minh hơn, tốc độ tiến hóa sẽ chính thức đạp tung giới hạn sinh học của kỹ sư con người. Cuộc đua không còn chạy bằng đôi chân, nó chuyển sang đường băng phóng thẳng đứng. Đó là lúc bàn cờ đổi trục. Nếu một mô hình mất 6 tháng để mạnh gấp đôi dưới tay tổ kỹ sư nhưng chỉ mất 6 ngày khi tự nó tối ưu chính nó, thì nhóm thiểu số nắm chìa khóa phòng máy vào đúng tuần lần lễ đó sẽ sở hữu một thứ quyền lực tuyệt đối. Ngành quân sự gọi đây là cấu trúc lợi thế chiến lược định đoạt. Không phải là ưu thế làm ra một cái thẻ trình duyệt, hỏi đáp hay hơn. Đó là năng lực dự báo chuỗi cung ứng, tìm ra vật liệu mới, giải mã sinh học và chọc thủng hàng rào an ninh mạng của mọi thế lực còn lại. Với thứ vũ khí đủ sức dự đoán thị trường trước khi nó kịp thở, có ai nghĩ giới tinh hoa sẽ mang quyền thâu tóm đó ra bán gói đăng ký $20 một tháng cho bạn xài chung không? Không hề. Khoảnh khắc trí tuệ nhân tạo chuyển từ công cụ tiêu dùng sang một cỗ máy tự tăng tốc, kẻ nắm tay lái, kẻ giữ nút hủy diệt, kill switch, và kẻ độc quyền hệ thống năng lực tính toán sẽ thiết lập luật chơi mới. Mức độ tập trung quyền lực lúc đó sẽ tàn bạo tới mức không thể bị lật ngược. Nó không thể bị giằng lại chỉ bằng dăm ba phiên điều trần hay mấy tờ đơn kiện độc quyền yếu ớt. Lịch sử luôn có một kịch bản máu lạnh. Đám đông luôn tới muộn trong những cú đổi pha quyền lực. Trong lúc nhà lập pháp và công chúng mải cãi nhau xem trí tuệ nhân tạo đã có linh hồn hay chưa, mọi thứ lợi thế trên đỉnh tháp đã được chia chác xong xuôi sau phòng kín. Những phiên tranh luận luân lý về siêu trí tuệ nhiều khi chỉ là tấm bình phong hào nhoáng, tạo cảm giác dân chủ giả tạo. Ở tầng trên cùng, luật chơi không xây bằng triết học. Nó xây bằng năng lực phân bổ tài nguyên, năng lượng và quyền đặt lộ trình cho đợt cất cánh tàn khốc nhất. Mỗi khi thấy ai đó thét lên câu hỏi IGE bao giờ gõ cửa, hãy nhớ đó chỉ là câu hỏi của những khán giả hiền lành đang cầm vé chờ xem pháo hoa. Câu hỏi của người chia bài, của những kẻ đang nuốt chửng hàng tỷ đô la năng lượng và đất đai mỗi ngày là: khi đợt sóng trí tuệ tự cải tiến đầu tiên tràn xuống thế giới, nó sẽ được lập trình để phục vụ tiền của ai và dỡ bỏ trật tự quyền lực của tổ chức nào? Nếu xã hội vẫn bận cãi nhau xem máy móc khi nào biết vui buồn, thì những thế lực đứng sau bảng điều khiển đã âm thầm dựng xong luật chơi mới cho cả một nền văn minh. Họ đẩy chúng ta vào một thế trận đã an bài, nơi mọi thứ xung quanh đều thông minh hơn, nhưng phần lớn con người vĩnh viễn không bao giờ được phép chạm vào tay lái.